kem đánh răng á, ông đánh cho mẻ răng ông luôn đi. Có nhiều quần áo ông cứ dồn lên hết khuôn mặt tôi luôn đi, tôi chết cha tôi luôn. Đó, cập nhật tin tức đi, cho lòi con mắt ông ra, thứ gì đâu. Hả, rửa cho mòn cái bánh xe ông luôn đi, có vậy mà cũng sai người ta nữa. Có ghét gì Lu cũng đừng có làm Lu thiếu ngón tay nha. Thức đi cha nội ơi, trời sáng trưng rồi. Hả, khăn nè, lấy cái máy xe tóc ra cho tao lẹ coi. Xé cho hối đầu ông luôn à. Đã coi sách mà nấu cổng ra trò rồi, chết cha với tôi. Uống nước nè ông nội. Mặc nghĩa quá. Giấy chủ đích nè. Trời. Trái tim xin một lời, tôi yêu Việt Nam.